Hi, xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh Ask Trang. Ai cần Trang đó, có Trang đây, chuyện gì khó cứ để Ask Trang. Hôm nay thì là một cái chiếc clip nho nhỏ để giới thiệu kênh Ask Trang đến tất cả mọi người. Những bạn bè hoặc là người thân của Trang, nếu mà đã biết Trang rồi thì mọi người sẽ biết là ngày xưa Trang có một cái kênh YouTube cách đây hơn 1 năm mang tên là Quỳnh Trang Idol nha mọi người. Thì lý do vì sao mà tự nhiên cái bây giờ mở thêm một cái kênh mới, thứ nhất đó là cái kênh cũ ngày xưa là có một mình làm mà cũng khá là đuối. Tại vì ngày xưa lúc mà mình qua đây á thì mình bị nhớ nghề. Thì ngày xưa ở Việt Nam thì nếu mà ai biết thì cũng đã biết là Trang cũng làm trong media, trong truyền thông một thời gian. Mình cũng rất là mê dựng, mình cũng rất là đam mê kiểu mà lên idea ý tưởng, làm kịch bản rồi làm video clip. Nhưng mà nhiều khi qua đây thì kiểu cuộc đời đưa đẩy để đưa, nên thành ra là mình không có được sống thỏa với niềm mơ ước và niềm đam mê của mình ngày xưa nữa. Nên chính vì vậy là mình nghĩ ok mình sẽ làm một cái kênh YouTube. Thì đó là lý do vì sao mà Quỳnh Trang Idol ra đời ngày xưa. Nhưng mà kiểu mà khi mà làm một thời gian mà mỗi tuần mình ra một clip á nha, là mình thấy quá áp lực đi. Tại vì kiểu như cái idea ngày xưa á, làm thế nào để không có bị trùng, hoặc là một mình là phải đóng nhiều vai, rồi làm thế nào để cho nó thu hút. Cái chuyện quay nó không có mệt bằng cái chuyện giận. Tại vì giận là phải có mood, còn nếu không có mood á, nhiều khi hạ ngâm cả mấy tuần luôn cũng không muốn làm. Mà ngày xưa là một tuần một clip á là đã rất là đuối rồi. Nên thành ra là được một thời gian khoảng chừng 2 tháng là bắt đầu Trang bị xuống sức. Có những đêm á để mà nghĩ ra idea làm cái gì, hoặc là làm cái gì cho hay, hoặc là nghĩ cái sound effect, nghĩ cái nhạc thôi. Tại vì Trang là một người rất tỉ mỉ, nhất là trong cái chuyện mà edit nữa. Thì có rất là nhiều bạn hỏi là thôi làm YouTube á có nhiều đứa cái kênh của nó có gì đâu, là ngồi nó nói linh ta linh tinh, chứ bắt gì là mình phải làm những cái clip mà nó chỉnh chu. Nhưng mà thật sự là lương tâm nghề không cho phép. Nếu như mà có thể là cầm cái phone để mà mình làm đó thì cái đó không phải là Trang nữa rồi. So that's why mình tự đặt áp lực cho mình là những cái sản phẩm mình làm ra phải chỉnh chu và phải mang cái hơi hướng nó chuyên nghiệp một tí xíu. Chính vì vậy mất thời gian rất là nhiều để kiếm nhạc, kiếm effect. Tại vì Trang là một người đứa rất là yêu nhạc nữa. Chứ giờ đồng nghiệp mà coi những cái clip của mình, người ta cười vô mặt thì sao, đúng không mọi người? Nên thành ra là làm được 2 tháng bắt đầu là dần đuối. Thì lúc đó là cái thời gian của mình á, nó cũng đã bị cuốn đi rồi. Mình cũng không có nhiều thời gian dành cho YouTube nữa. Thì cái kênh đó mới đầu cũng chỉ là định ra là một cái nơi để có thể giống như là cái nhật ký của mình, để mình lưu trữ lại những cái suy nghĩ của mình, những cái cuộc sống của mình thôi. Nhưng mà nó chiếm rất là nhiều thời gian. Bởi vậy Trang rất là ngưỡng mộ những các bạn YouTuber mà các bạn có thể làm một mình. Thì bẵng đi một thời gian thì bây giờ kênh Ask Trang ra đời thì nó khác gì so với Quỳnh Trang Idol ngày xưa, và khác gì so với những cái kênh khác. Thứ nhất đó chính là sau hơn 1 năm đi, chú thương nên thành ra là maybe Trang có nhiều sự thay đổi. Đối với Trang đó là tích cực. Cái kênh Ask Trang này là một cái nơi để thứ nhất Trang có thể cung cấp được cho tất cả mọi người ở mọi độ tuổi cũng như là mọi lĩnh vực luôn. Thứ nhất là Trang tự tin là vì Trang có cái dàn khách mời rất là chất lượng về các lĩnh vực. Cái thứ nhất là dành cho những bạn du học sinh, các bạn mà đang du học hoặc là các bạn đang có ý định du học, có cái series tên là Du Học Không Cộng. Cái thứ hai nữa là cái này rất là hot nha, đó là chúng ta sẽ nói về chuyện tình yêu giữa những người nước ngoài cũng như là người Việt Nam. Thì cái series này mang tên là Chuối Tây Chuối Ta, hấp dẫn ha. Còn cái thứ ba đó là cái series Hurt and Heal mà Quỳnh Trang làm với anh Khang, nhà văn trẻ anh Khang đó. Thì đây là một cái nơi để cho mọi người có thể chia sẻ những cái tâm tư nỗi niềm của mình. Tại vì Trang biết á, là cuộc sống mà đâu có gì dễ dàng đâu, thì chúng ta ai cũng có một cái tâm tư của mình hết. Niềm vui mọi người cũng có thể được chia sẻ, không phải là cứ hurt and heal là mình khi mà mình đau, mình có nỗi buồn mình mới chia sẻ được. Thì đây là một cái nơi để mọi người có thể chia sẻ tâm tư của mình. Tại vì con người ta có cái nhu cầu được lắng nghe và được chia sẻ. Thường có những người á, người ta sẽ giống như Trang đi, khi Trang có tâm sự Trang sẽ tìm cách Trang viết. Nhưng có những người ta muốn nói ra, thì Hurt and Heal là một cái nơi như vậy để kết nối tất cả những tâm hồn, để có thể chia sẻ những cái nỗi đau, những tâm sự của mọi người chẳng hạn. Và một cái chương trình tiếp theo đó là cái chương trình đầu tư, là nơi mà Trang đã mời rất là nhiều những cái người thành công, từ những cái cô chú triệu phú ở Mỹ, kể cả những bạn chuyên về tài chính, hoặc là những cái anh chị chuyên về địa ốc, hoặc là chuyên về những cái buôn bán nhà đất. Rất là nhiều thứ để chúng ta có thể
thể học hỏi cũng như là để chúng ta trao dồi thêm kiến thức. Và ngoài ra thì có những cái chương trình, những cái clip nho nhỏ khác về travel, về du lịch, về khám phá, về review đồ ăn, về những cái món Mỹ hoặc là những cái món Việt Nam ở Mỹ hoặc là những cái đất nước khác nếu như mà Covid hết nha mọi người. Thì đó là lý do vì sao mà Ask Trang khác với Quỳnh Trang Idol ngày xưa, và Quỳnh Trang tin chắc đây là một cái bước phát triển tốt hơn. Vì Ask Trang cũng là một cái nơi không phải là một mình Trang, đây không phải là cái kênh của một mình Trang, mà đây là cái kênh của cả một tập thể những người mà yêu sự chia sẻ, những người mà yêu những cái gì mà họ đã học được trong cuộc sống để chia sẻ cho những cái bạn, những con người mà đang muốn lắng nghe được học hỏi. Tại vì Quỳnh Trang biết là có rất là nhiều bạn sẽ lên Google hoặc là lên YouTube để học hỏi, thì đây cũng là một cái kênh để mọi người có thể học hỏi và chia sẻ. Tại vì đối với Quỳnh Trang á, thì cái cách mà để chúng ta đi nhanh hơn và tránh bị vấp ngã đó chính là hãy lắng nghe những cái kinh nghiệm sống, những cái bài học của những người đi trước để chúng ta biết và chúng ta né cái ổ gà đó đi, hoặc là chúng ta đỡ té, đỡ đau hơn mọi người. Thì đó là tất cả những gì mà Quỳnh Trang muốn chia sẻ trong cái video clip ngày hôm nay. Và ngày hôm nay thì Trang đang ngồi một cái khung cảnh rất là lãng mạn mà đang rất là lạnh luôn á, nhưng mà máu quá nên phải chia sẻ cái video clip này với mọi người để cho mọi người hiểu hơn về kênh Ask Trang. Và mọi người nhớ là bấm sub kênh hoặc là theo dõi kênh để chúng ta có thể kết nối lẫn nhau và chúng ta sẽ không bị lạc mất nhau nha mọi người. Nhớ là video clip của Trang sẽ ráng đều đặn ra mỗi ngày, nên rất là mong tất cả mọi người sẽ chia sẻ hoặc là mọi người có thể comment ở bên dưới những cái topic nào mà mọi người muốn lắng nghe, thì Trang sẽ kiếm những người chuyên gia hoặc là những người giỏi cũng như là những người họ hiểu biết về cái lĩnh vực đó cho tất cả chúng ta, để chúng ta cùng học hỏi cùng với Trang nha. Và bây giờ thì chắc có lẽ là mời mọi người hãy cùng bấm follow và chúng ta sẽ hẹn nhau ở những số tiếp theo, ở những chương trình tiếp theo. Và Quỳnh Trang tin chắc chắn rằng luôn sẽ không bao giờ làm cho mọi người thất vọng nếu mọi người theo dõi kênh Ask Trang. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong chương trình lần sau. Bye.